Góc nhìn Forex Đình Chiến. Xin kính chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu tới các bạn cách trade Bitcoin thắng hơn 1.500%, chỉ 1% rủi ro trên một giao dịch. Thì là đầu tiên mình xin cảm ơn TradingView Việt Nam đã hỗ trợ mình. Kênh mình với triết lý đầu tư Forex như sau, có nghĩa là một hệ thống giao dịch mà mình giới thiệu cho các bạn nó phải thắng trong dài hạn, trung hạn là từng năm và ngắn hạn, được không? Thì kết quả dài hạn thường thường mình để mặc định của tài khoản Premium thì khoảng 20.000 đến quá khứ ha. Với Bitcoin là do giao dịch cả thứ bảy và chủ nhật, nên 20.000 thanh quá khứ nó chỉ là bắt đầu từ năm 2018 cho tới hiện nay, được không? Rồi bây giờ mình mới nói từng bước qua từng cái bảng này ha. Thứ nhất là mình nói vấn đề kết quả dài hạn, được không? Đây là kết quả dài hạn đây. Kết quả dài hạn đây. Mở kiểm tra chiến lược lên. Thì các bạn thấy là trong 20.000 thanh quá khứ từ ngày 1 tháng 1 2018 đến ngày 20 tháng 9 là hôm nay 2020 là Bitcoin thắng được là 1.546% trong 495 lệnh. Tỷ lệ thành công là 40,61%. Mức lỗ tối đa là 13,37%. Cái mức lỗ này rất là ok ha. Nếu mà mình nhìn qua đây nè, nhìn qua cái bình chọn thì từ 10 tới 20% là được 32%, được không? Thì mình sẽ cố gắng mình tìm kiếm những cái cách trade nào đó nó tiệm cận cái giá trị này là ok. Rồi bây giờ mình sẽ so sánh cho các bạn xem nè. Đây là cách trade moving stop, các bạn nhìn ha, move stop, được không? Và cách trade mà mình hay giới thiệu của những clip trước đó là sử dụng risk reward với tỷ lệ 1:1. Đây nè, mình đang chọn moving stop loss nè. Bây giờ mình bật tắt cho các bạn xem nha. Đây, nếu trade với tỷ lệ 1:1 thì nó cũng thắng nhưng mà được có 159% thôi. Trong khi mình kéo stop loss theo là nó thắng tới 1.546,6%. Kinh khủng chưa? Rồi đó là dài hạn. Bây giờ mình tới trung hạn nè. Trung hạn là từng năm. Thì đây là mình để sẵn là thống kê nè, các bạn nhìn nè. Thống kê từ 1 tháng 1 2018 tới 1 tháng 1 2019. Thực hiện 178 lệnh thì lợi nhuận ròng đem lại là 395,26%. Tỷ lệ thành công là 46,63%. Tỷ lệ drawdown, mắc drawdown là sụt giảm tài khoản lớn nhất là 8,08%. Được không? Bây giờ mình bật tắt cho các bạn xem luôn. Nếu mà mình trade theo cái cách cũ ha, là mình chọn risk reward 1:1. Tắt mở cho các bạn xem nè. Đó, thắng tới 58%, đúng không? 69, 58 thành công với 69,63% lợi nhuận ròng, và maximum drawdown là 15,12%. Bây giờ mình bật này lên nha, thì từ 58% nó sẽ sụt giảm, tại lúc này là chỉ kéo stop loss thôi chứ không có take profit. Thì từ 6 mấy phần trăm nó lên tới 300 mấy %. Các bạn hình dung chưa? Rồi đây là 2018 đến 2019. Bây giờ từ 2019 cho tới 2020 thì thực hiện 177 lệnh, thành công là 55, tỷ lệ thành công là 34,46%, lợi nhuận ròng đem lại là 55,01%, mắc drawdown là 13,31%. Cái năm này là cái năm mà cái cách chơi này là nó thua nhiều nhất, là
là 13,31% đó, được không? Mình cũng vậy, mình cũng bật tắt cho các bạn xem đây. Đây là đang là moving stop ha, moving stop loss là kéo theo trend á. Bây giờ mình mở nè, mình ơi, xin lỗi mình tắt nè, thấy không? Bạn thấy khác nhau không? Nếu mà moving stop loss thì tỷ lệ của nó thấp, thành công thấp nhưng mà lợi nhuận lại cao. Rồi tiếp tục qua ngắn hạn ha. Ngắn hạn đây, hôm nay trời mưa, thấy ai cũng ho hết, mình cũng vậy luôn, cũng bật tắt cho các bạn xem. Sorry các bạn nha. Thấy không? Cái này là chay theo 11 nè, các bạn nhìn ha, chay theo 11 nè, được không? Thì lợi nhuận nó chỉ có 31,22% thôi, trong 141 lệnh, xin lỗi 140, đúng rồi, 141 lệnh, tỷ lệ thành công 56%. Nhưng mà khi mình chọn xuống moving stop loss á, kéo stop theo á, thì từ 31% ha, nó tăng lên tới 105%, gấp 3 lần. Lý do đơn giản lắm là năm nay á, nó tăng nhiều và nó giảm cũng nhiều, vậy thôi. Rồi ha, mình đã nói tới kết quả dài hạn, kết quả trung hạn, kết quả ngắn hạn. Rồi bây giờ mình giới thiệu tới các thông số của con bot nè, để các bạn hình dung nè. Bây giờ mình mở lên các bạn xem để các bạn biết được thông số như vậy. Thứ nhất á, là 1, 2, 3, mình để đây ha. Rồi ok, thứ nhất là counter trend by, có nghĩa là cái xu hướng được xác định bằng cách là kiểm tra cái nến vượt qua cái kênh giá counter. Rồi mình mở các bạn xem đây, đây là script mình public lên nè, các bạn nhìn ha. Thì thông thường á, mặc định của counter channel là dùng cái đường moving average á, là 20, thì riêng cái con Bitcoin này á, mình dò được á, là phải là 50 thì mới cho tỷ lệ thành công, được không? Độ dài đường basic của channel là 50 cho kết quả tốt nhất ha. Rồi cái đường này là đường upper 1 nè, từ đây lên một là upper 1, upper 2, lower 1, lower 2. Thì nếu mà cái upper 1 nè với lower 2 á, xin lỗi, upper 2 lower 2 á, là hai cái đường giá đó xác định một cái trend tăng hoặc trend giảm. Còn cái lower 1 và upper 1 này nè là dùng để xác định điểm vào, được chưa? Rồi bây giờ mình nói nè, thế nào là một trend tăng? Đây, trend tăng khi mà giá đóng cửa từ dưới vượt lên trên đường lower, đường upper 2. Các bạn thấy mình đánh dấu nè, chữ U2 là nó vượt qua, đánh dấu cho mình biết á, tín hiệu tăng xác nhận khi giá nến đóng cửa vượt lên đường upper 2, được không? Thì khi vượt lên nó chỉ chờ hồi về cái upper 1 này nó bay theo, đây cũng vậy nè, bay theo ha. Rồi bây giờ ngược lại của trên tăng là trên giảm, thì cũng vậy thôi, khi giá đóng cửa vượt xuống đường lower 2 là cho xu hướng giảm và chờ quay lại đường lower 1 sell theo. Cái này cũng vậy ha, cái này cũng vậy. Rồi tiếp tục, cái thứ ba là cái B nè, là counter collar cao. Counter collar cao là như vậy, có nghĩa là nó muốn buy, nó muốn sell quá. Thí dụ chỗ này nó buy, nó đây nè, các bạn nhìn nè, đây nó buy nè, cái này nó không có rõ lắm, để mình coi cái nào rõ nè. Thì nó đếm là, chờ mình chút, nó đếm có thanh nè, thanh màu xanh nè, nó cộng 1,
thanh màu xám này nó tính là số bằng là 0, và thanh màu đỏ là nó trừ 1, được không? Vậy thì nếu như mà trên tăng mà cái thanh màu xanh này nó nhiều hơn thanh màu đỏ, ở quá khứ á, ở quá khứ đây mình cho bao nhiêu đây nha, mình mở cho các bạn xem đây là 25 thanh, nó đến về trước đó 25 thanh, nếu mà màu xanh nhiều hơn màu đỏ là nó sẽ bay, nó cho tín hiệu bay, và ngược lại cho tín hiệu sell ha. Rồi tiếp tục cái yếu tố tiếp theo là counter candle not entry, có nghĩa là cái này là không cho cái này nó kiểm tra đến đảo chiều đó, reversal ở đây là cái này là chỗ đảo chiều này, các bạn nhìn thấy cái màu nè, màu tím không, màu xanh nè, được không? Vậy thì cái này nè, nếu như mà mình tắt cái chức năng này đi là nó sẽ bay chỗ này, thử có đúng không nha. Các bạn nhìn nè, đây nè, mình tắt đi nè là mình không kiểm tra đó. Mình không vô ta. Rồi để mình tăng cái ngày lên, vô cái ngày này chứ không gì hết. Rồi mình khống chế ngày 20 cho ngày 21 và nó vô không. Đó, nó vô, thấy chưa? Có nghĩa là cái nến này nó lớn hơn 93% độ rộng của counter channel, là nó gọi là nến đảo chiều. Thì nếu mình chọn ở đây á là nó sẽ không vào. Mình chọn nè, bạn thấy nó không vào nè, tắt đi, đó, thấy chưa? Thì á, muốn biết nó kết quả đó, mình mở này lên mình xem coi nó chính xác hay không, là kiểm tra nến đảo chiều nó đúng hay không ha. Ví dụ bây giờ là mình đang kiểm tra ha, đang có kiểm tra nè, giờ mình tắt đi nè để coi lợi nhuận xuống liền, thấy chưa? Từ 1329% không chọn, khi mình chọn mình lọc nến đảo chiều thì nó tăng lên 1546%, có nghĩa là cái này ok nè, và con số này là con số mình dò được ha, đơn giản vậy thôi. Rồi tiếp tục cái yếu tố tiếp theo là cách tính stop loss. Ok, mình để sẵn đây nè. Bây giờ các bạn muốn tính stop loss như vậy, các bạn chèn cái biểu đồ cái indicator ATR, average to run á, đây nè, chọn đây, mình đánh vô đây ATR sẽ ra ha, sẽ ra average to run là nó nằm ở đây, và để sẵn đây rồi nè. Thì các bạn chỉnh lại là mình đã cho là 20, cái chiều dài 20 á, quá khứ 20 nến. Cái mượt nè, cái smooth á là mình sử dụng cái đường là SMA, được không? Rồi cách tính như sau, mình ví dụ đây, các bạn nhìn ha, bây giờ mình trở lại quá khứ nè, ví dụ điểm này nó vào lệnh đúng không? Rồi các bạn để ý nha, nó chưa ra đúng không? Bây giờ nó vô lệnh nè, các bạn nhìn vô lệnh, rồi vô lệnh nè. Thì khi mà nó vô lệnh có nghĩa là sao? Có nghĩa là nó kiểm tra ở phía trên đây là cho buy. Thứ nhất là nến đóng cửa vượt qua đường upper 2 và trở về đóng cửa ở dưới đường upper 1 thì sẽ là tín hiệu sell, xin lỗi, tín hiệu buy, với điều kiện là cái nến này nè nó không có vượt qua 93%, được chưa? Rồi nó sẽ lấy cái nến ngay chỗ thân nến này nè, xin lỗi, chỗ đóng cửa của cái nến trước đó nè, là cái giá là 10737.02 đó, được không? Nó sẽ trừ cho cái số mà cái công cụ ATR này nè, nó cho ra, mình đánh sẵn, dấu sẵn là 92,04 hay 09 đó, nhân 2 lên, nhân 2 lần này lên. Thực ra cái này á, số này là cái chiều cao, chiều dài của cái kênh giá này chứ không gì hết trơn á, được không? Nó lấy cái số này, lấy giá đóng cửa của cái nến này, nó trừ cho con số này sẽ ra được cái vị trí của stop loss, và cái dùng cái công thức này nó tính liên tục. Mình thí dụ nè, nó qua tiếp tục một nến sau nè, rồi thì các bạn thấy nè, từ đây nó di chuyển lên trên đây, được không? Nó lấy cái giá đóng cửa của nến này nè, nó trừ cái dao động của cái chỉ số này nhân 2, giống như đây nè, là ra được chỗ đây và đi tiếp. Thành theo nó kéo theo không? Nếu mà đúng kéo theo hoài
kéo đến khi nào mà nó không còn đúng nữa thì thôi, quy luật này nó không còn giữ nữa. Này, chuẩn bị nè, chuẩn bị rồi, out. Nếu mình trade bình thường á thì nó đóng cửa, xin lỗi, nó chốt lời ở đây. Nhưng mà nếu mà mình không chốt lời, mình kéo stop loss theo á thì cái chốt lời nằm chỗ này ha. Hết stop loss ở đây, được không? Rồi ok. Bây giờ mình mới xong nha. Mình mới cái thử cái backtest nè, được không? Backtest cái thử cho các bạn xem cái cách chơi nè. Để qua cái nào ta? Cái này là 2000, thôi bắt đầu mình tính từ 2020 đến hôm nay đi ha. Rồi mình cho nó trở lại nè. Go to 0101 rồi ok. Rồi mình cho nó trở về cái ngày 1 tháng 1 2020 thì chắc chắn mình nhìn phía dưới đây nè, nó sẽ không có vào bất cứ lệnh nào hết. Tại mà đã khống chế rồi. Thấy chưa? Mình khống chế là từ 1 tháng 1 2020 tới 21 tháng 9 là ngày hôm nay á. Rồi, ở đây nó có một cái lệnh sell nè, để coi như thế nào nha. Lệnh sell nè. Được không? Nó đóng cửa phía dưới nè. Phía dưới đường lower 2 nè. Trở về lower 1. Nó sẽ sell cho bạn xem ha. Đây, bạn nhìn nha. Rồi, khi sell nè, bắt đầu nè. Nó sẽ hiện ra cái giá stop loss này. Cái giá stop loss này đã được tính giống như nãy mình nói á. Được không? Rồi, coi như thế nào nha. Thấy các bạn thấy nó kéo theo không? Di chuyển theo nè. Nếu mà giá đi xuống theo đúng xu hướng thì stop loss nó chạy theo. Cái khối lượng lúc này á, là 27 này á, là 1% của cái vốn này nha. Các bạn hình dung chưa? Rồi hết. Thì lệnh này là thua là 0,86%. Đúng ra 1% á, nhưng mà tại vì kéo stop loss theo ha. Rồi tiếp tục. Mình cứ cho nó chạy. Rồi vô định sell tiếp. Đúng không? Sell tiếp. Bây giờ nó đúng xu hướng này nó sẽ kéo theo. Rồi hết stop loss đây, đúng không các bạn? Được không? Là thắng được 50%, cái là thua 1 tháng 1 ha. Là 50%. Mắc drawdown vẫn là 0,86%. Tiếp tục. Cái này nó không nè, nó không sell nè. Lý do là sao? Tại cái nến đóng cửa nè là reversal đó, mình thử là phải không nha. Nó vượt qua hơn khỏi cái độ lớn của cái kênh giá. Mình tắt ra nó có đúng không nha. Nó không vào lý do nó vượt qua khỏi cái này rồi nó không cho vào. Mình có kiểm tra là chương trình rồi. Thôi mình trả lại ban đầu nè. Mình trả lại mặc định nó đi. Ok. Rồi tiếp tục cho các bạn xem nè. Bây giờ nó qua trên tăng rồi đó, nó gần qua trên tăng rồi đó. Nếu nó cộng hai này lại với nhau mà cái thanh xanh này nè nó nhiều hơn thanh đỏ, nó gọi là color count đó, thì nó sẽ bay ha. Coi nó bay không nha. Nó về nè. Chưa về. Giờ các bạn chờ nó về kênh nè. Rồi về nè. Đó, thấy chưa? Khi nó về được cái kênh giá, kênh counter nè, mà đường upper 1 này nè, nó sẽ vào lệnh buy. Cũng vậy thôi, đây lệnh buy nè. Thì stop loss nãy mà nói rồi ha, nó tính rồi công thức hồi nãy. Và nó bạn thấy nó di chuyển theo không? Lúc này mới là lời rồi nè, lúc này là lời rồi nè. Nó di chuyển tới cái chỗ này rồi nè. Cái stop loss á, thì cứ mỗi giờ á, các bạn chơi kiểu này á, thì cứ mỗi giờ bạn chờ nó update cái stop loss này và mình đặt cái lệnh stop loss mình theo cái con số này. Ví dụ ở đây là 7387 nè, đặt theo. Rồi hết. Rồi vì nó bay tiếp nha. Này biết thắng thua đây. Rồi nó chạy lên nè, thấy các bạn thấy nó chạy lên không? Stop loss đang hiện ra ở đây nè. Là 7299, đây là 7299 á nha. Đó, chạy theo. Nói chung là trên đây nó hiện sao thì mình sẽ đánh vô y chang như vậy. Đó, chạy tiếp nè. Chính những cái lệnh này là những cái lệnh thắng lớn là giống gì hết trơn á.